Nam mô Bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Sakya Muni Buddha. Kính thưa Professor Lancaster, kính thưa Thầy, Thích, Thiện tâm và cùng tất cả quý đại chúng. Thể theo lời thỉnh cầu của Hội Phật học Đuốc Tuệ thì hôm nay giáo sư Lancaster và phái đoàn của ông đã quang lâm về đây để ban cho chúng ta một bài diễn thuyết với đề tài Công Đức và Giác Ngộ theo quan điểm của Phật giáo. Kính thưa quý đại chúng, đây thật là một nhân duyên thù thắng cho cộng đồng người Việt Nam chúng ta, nhất là những người đang học và hành theo giáo pháp của Đức Phật. Lần trước thì Hội Phật học Đuốc Tuệ đã giới thiệu rất tường tận về giáo sư Lancaster trong buổi giảng đầu tiên của Ngài vào tháng 8 năm 2015. Và có lẽ quý đại chúng cũng đã hiểu ít nhiều gì về giáo sư tiến sĩ Lancaster, người đã dùng hết cuộc đời của mình để nghiên cứu Phật học trong hơn suốt 60 năm qua. Đối với thế giới ngày nay, ông là một học giả rất nổi tiếng, khiến cho các trường đại học ở khắp nơi trên thế giới đều muốn thỉnh ông về giảng dạy cho họ. Và ông đã từng đến giảng cho các trường đại học như ở Nhật Bản, Hồng Kông, Đại Hàn, Malaysia, Việt Nam và China và Mỹ. Và chúng ta thấy thật sự không thể diễn tả hết được những đóng góp của ông cho nền Phật giáo của thế giới. Và may mắn thay, một lần nữa, giáo sư Lancaster đã nhận lời mời của Hội Phật học Đuốc Tuệ và thuyết giảng cho Phật tử tại Việt Nam, tại Orange County này với chủ đề quan điểm của Phật giáo về công đức và giác ngộ. Với bài thuyết giảng hôm nay thì hy vọng mọi thắc mắc của quý vị sẽ được giải đáp xung quanh những cái đề tài nói về công đức, chẳng hạn như công đức từ đâu. Theo như kinh điển của Phật giáo thì công đức từ đâu mà có? Công đức thì có thể chia sẻ và hồi hướng hay không? Và Phật đã dạy về công đức như thế nào trong kinh tạng? Cũng như vậy thì giác ngộ là giác ngộ như thế nào? Và chúng ta có thể giác ngộ được không? Và Đức Phật sẽ nói về giác ngộ ra sao? Thì tất cả những thắc mắc đó hôm nay chúng ta sẽ được giáo sư Lancaster giải thích một cách tường tận rõ ràng để dựa trên kinh điển của Phật giáo. Kính chúc tất cả quý đại chúng gặt hái thật nhiều lợi lạc từ buổi tu học pháp thoại ngày hôm nay. Và nhân đây chúng con cũng xin chào mừng Thầy Thích, Thiện tâm một lần nữa đã hoan hỷ quang lâm về đây để giúp thông dịch cho bài giảng của giáo sư Lancaster. Chúng con cũng không thể diễn tả hết sự vui mừng, hạnh phúc với nhân duyên này. Chúng con xin tri ân Thầy và nguyện cầu Tam Bảo gia hộ cho Thầy luôn được nhiều sức khỏe, thân tâm thường an lạc và các Phật sự đều được viên mãn như ước nguyện của Thầy. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Sakya Muni Buddha. Good afternoon, Professor Lancaster. We are delighted to have you back here to participate, to share the understanding of spiritual merits and enlightenment from Buddha teachings. Thank you for coming. That many of you travel long distance serve to remind us all just how important our work is. Hội Phật học Đuốc Tuệ Organization is committed to actively raising the quality of life for very human being. We want all people, regardless of race, nationality, the rich or poor, to achieve their full spiritual potential. Our task is to make it possible. Our mission is to provide practical, step-by-step, assist people to raise their spiritual level and lead to the attainment of enlightenment. And before I hand it to Mr. Mật Nghiêm,
the founder of Hội Phật học Đức Tuệ organization, who will have something to say with you and the audience today. I want to say once more, on behalf of Hội Phật học Đức Tuệ, welcome Professor Lancaster. It's a pleasure to see you back here. Và kế đến chúng con xin mời bác Mật Nghiêm, Hội trưởng Hội Phật học Đức Tuệ có đôi lời chào mừng giáo sư Lancaster cùng tất cả quý thính chúng ngày hôm nay. Now, I would like to invite Mr. Mật Nghiêm, the founder of Phật học Đức Tuệ organization, to give a warm welcome to Professor Lancaster and the audience today. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đạo Tràng Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kính thưa giáo sư Lancaster, kính thưa thầy, kính thưa toàn thể quý vị. Hôm nay là ngày 14 tháng 8 2016, tức ngày 12 tháng 7 âm lịch, và là buổi sinh hoạt thứ 11 trong năm nay của Đức Tuệ, và cũng là pháp hội thứ 265 và đề tài thứ 165 trên diễn đàn Đuốc Tuệ. Dear Dr. Lancaster, dear all guests, today, August 14, 2016, which is the 12th of the 7th lunar month, is also the 11th time that our group is meeting today, as well as the 265th Dharma talk today. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu giáo sư tiến sĩ Louis Lancaster đến với Phật tử Orange County lần thứ 2. We would like to introduce Dr. Lancaster to the Vietnamese Buddhist community in Orange County. This is the second time that he is here with us. Giáo sư là một học giả, một nhà nghiên cứu Phật Pháp thâm sâu, một thức giả về Phật giáo trên tầm vóc quốc tế, đã từng du hành và thuyết giảng ở nhiều nước trên thế giới trong những năm qua. He is a prolific scholar with profound knowledge in Buddhist studies. He is very well known on the international scene. Hôm nay giáo sư đến với Đuốc Tuệ qua đề tài quan điểm của Phật giáo về công đức và giác ngộ, và chúng tôi đã đọc rồi. Và chúng tôi xin kính cẩn chào mừng diễn giả, đồng thời hoan hỷ chào đón quý vị thân hữu và toàn thể quý vị pháp hội hôm nay. He will be talking to us about the topic of merits and enlightenment, which has been introduced, and that we would like to welcome him to and everyone to our meeting today. Tôi không dám dài lời và xin kết luận bằng một câu chuyện làm quà cho giáo sư và quý vị. I don't want to take too much time, but I would like to conclude with a short story for everyone. Đối với tôi thì giáo sư đến đây để chia sẻ những kiến thức, những hiểu biết thâm sâu của giáo sư, và chúng ta nghe để hiểu được những cái lợi lạc về Phật Pháp. He comes to share his knowledge and insights with us, and we listen in order just so that we have the joy of from the Dharma. Tôi ví giáo sư như là một hiền giả, như là một vị gọi là có nhiều giàu có ở trong đời. I would like to think of him as a very noble man with wealth. Câu chuyện ở Ả Rập nó như thế này. Cái câu chuyện mà hôm nay tôi muốn nói đó là có một ông phú gia
người Ả Rập. Trước khi ông ấy qua đời thì ông gọi các con đến. Ông có 3 người con. Ông ấy bảo rằng chia gia tài. Mà gia tài của ông thì có 17 con lạc đà. 17 con. There was a story from the Middle East of this Arabic man who was very, very wealthy. He had 3 sons, and before he died, he wanted to pass on his inheritance, which basically consists of 17 camels. Ông ấy nói như thế này. Ông bảo rằng thì là nếu mà cha chết rồi đó, thì anh hai, con trai lớn được 1/2 số lạc đà. So if I die, the father said, if I die, the oldest son should get half of the 17 camels. Người con thứ đó thì được 1/3. The second son should inherit a third of the camels. Và người con út thì được 1/9 của cái số lạc đà đó. The youngest son should get 1/9 of the camels. Các quý vị thấy khó chia, 17 con bây giờ mà không được xẻ nó ra, bởi vì phải để nó sống mới được chứ. So looking at the numbers, we cannot kill the camels to share, so that's why he divided into fractions the number of camels. Thế thì ông ấy mất thì 3 người con không biết cách thế nào để chia gia tài cả. So after he died, the 3 sons they weren't sure how to divide their inheritance. Thế phải mời một vị hiền giả tới để giúp cho cái vấn đề chia gia tài này. So they invited a very knowledgeable man or noble man to help them about this issue. Tôi ví ông giáo sư Lancaster đến đây chia sẻ những kiến thức với chúng mình, cũng như là cái vị hiền giả đó. So I would like to say that having Dr. Lancaster is like having that noble man to share, to figure out how to divide the inheritance. Thì vị hiền giả đó đến đó, cưỡi một con lạc đà nữa tới. So then the nobleman he also came with 1 camel. So we have 20. Và khi mà các con tuyên bố rằng bây giờ con không biết làm sao chia cả, thì ông bảo bình tĩnh để thầy giúp. So the sons were flipping out. They weren't sure, they weren't what to do, and the nobleman told them to calm down. We can figure this out. Và ông ấy nói như thế này. So he said, dắt cái con lạc đà của thầy vào luôn. Bring my camel into your inheritance as well. Như vậy là bây giờ có 18 con. So we now have 18. Dễ chia rồi. It's pretty easy. Thì bây giờ cậu cả lấy bao nhiêu? Lấy 9 con. So the oldest one. So now we have 18. The oldest son will receive 9. Cậu thứ hai thì lấy 6 con. The second son should get 6. 6 con. Và còn cậu út thì lấy 2 con. So and the youngest one get 2. Như vậy là đủ 17 con. Và cái con của ông hiền giả lại trở về cho ông hiền giả. So with 9, 6 and 2, so they are 17. Như vậy là giáo sư Lancaster đến tặng quý vị món quà, và của ông ấy thì vẫn là của ông ấy. So here Dr. Lancaster, he came to share his knowledge, but at the same time, whatever that is his will be his. Đó là câu chuyện hôm nay tôi tặng giáo sư Lancaster và quý vị, và để xin thỉnh chư thiên rồi bắt đầu buổi sinh hoạt. Dạ, xin cảm ơn bác. Ladies and gentlemen,
We are honored to have some special guests with us today. That is Mr. Thiloan and Miss Melanie. We would like to invite Miss Thiloan and Miss Melanie to share something about our professor before we start. Thank you. Are you okay? Oh, there's one behind you. Thank you. Professor Louis Lancaster is a native of Virginia. He began his study of Buddhism in 1954 at the University of Southern California. He was appointed to the faculty at University of California, Berkeley in 1967, and 1 year later completed his doctorate in Buddhist studies at the University of Wisconsin. Now that program at Wisconsin was the first PhD offered on an American campus, and Professor Lancaster was the first student to receive the degree from it. He taught for 33 years at Berkeley and served for 5 years as chair of the Department of Oriental Languages, now called the Department of East Asian Languages and Culture. Giáo sư Lancaster sinh ở tiểu bang Virginia. Giáo sư bắt đầu học Phật năm 1954 tại University of Southern California. Năm 1967, ông được tuyển dụng vào dạy trường UC Berkeley và sau đó 1 năm ông tốt nghiệp tiến sĩ Phật học ở University of Wisconsin. Chương trình tiến sĩ Phật học ở Đại học Wisconsin là chương trình đầu tiên được mở ra trên nước Mỹ và giáo sư Lancaster là người đầu tiên nhận văn bằng này. Ông dạy 33 năm ở trường UC Berkeley, trong đó 5 năm là kho trưởng kho ngôn ngữ và văn hóa Đông Á. In 1972, he led the effort to establish a PhD program at Berkeley and served as head graduate advisor for it until his retirement in 2000. His students have gone on to become major figures in the field at campuses such as Harvard, Chicago, Stanford, UCLA, Washington, UC Santa Barbara in the US, and Seoul National University of Korea, Dongkak University, as well as Chulalongkorn University in Thailand, and National University of Taiwan, and Fogon University. Năm 1972, ông vận động mở chương trình tiến sĩ Phật học ở UC Berkeley và phụ trách ban hướng dẫn luận án tiến sĩ cho đến ngày về hưu năm 2000. Nhiều học trò của ông đã là những giáo sư tên tuổi tại các trường Harvard, Chicago, Stanford, UCLA, Washington, UC Santa Barbara ở Mỹ, Seoul National University of Korea, Đuốc University ở Nam Hàn, Chulalongkorn University ở Thái Lan và National University ở Đài Loan và Fogon ở Đài Loan too. He provided leadership for the founding of the University of the West in Los Angeles and has served as faculty member since 1991 until the present. In 2004 through 2006, he was president of the campus when it received full accreditation from the Western Association of Schools and Colleges. Riêng tại Viện Đại học University of the West ở Los Angeles, ông là người hướng dẫn để thành lập trường và cũng đã dạy ở đó 21 đến nay. Trong lúc ông giữ chức viện trưởng của trường này từ năm 2004 tới 2006, trường được Hiệp hội Thẩm định Giá trị Giáo dục miền Tây Hoa Kỳ nâng cấp thẩm định của trường này lên mức toàn phần ngang hàng với những đại học tên tuổi khác. Now 83 years young, he remains active in research and teaching. If you would like to know more about him, Google's a great source. Dr. Lancaster's long career has been well documented and well recognized. Laura and I are doctoral students and seek Dr. Lancaster's guidance for our dissertations. If you'd like to study Buddhism at the University of the West, Laura will be happy to tell you about the school. Mặc dầu ở tuổi 83, giáo sư vẫn còn mải mê trong nghề nghiệp và nghiên cứu. Nếu quý vị muốn biết thêm chi tiết, có thể Google với nhiều dạng hình thức. Margaret và Thí Loan là sinh viên tiến sĩ của trường University of the West. Thí Loan và Margaret vẫn mong ước được ông hướng dẫn để làm luận án tiến sĩ. Nếu quý vị muốn đi học lại trường Đại học West chuyên dạy về Phật học, tuy nhiên cũng có nhiều ngành khác. Thí Loan thấy nhiều thầy cô Việt Nam cũng học ngành chaplaincy hoặc tâm lý học. Trường University of the West có thể chấp nhận văn bằng Việt Nam
để anh chị có thể tiếp tục chương trình học cao hơn và có thể có học bổng nếu anh chị đủ điều kiện. Đất Mỹ là đất của cơ hội, trường Đại học West là trường của thiện duyên. Nếu anh chị có hỏi gì trong việc apply vào trường West á, thì Thí Loan xin trả lời. Cảm ơn tất cả quý vị. Quý vị cho con nói một chút là quý vị nào mà nếu mà muốn học về Phật học đó thì quý vị nên học, có bất cứ cho dù quý vị 60, 70 mà quý vị muốn học thì quý vị cứ học, chứ đừng có nghĩ là mình lớn tuổi. Tại vì quý vị nghĩ đi Thiện Tâm qua Mỹ hồi 19 tuổi mà không biết tiếng Anh, không biết tiếng Quảng, mà trong cái đó tiếng Việt, lúc qua Mỹ là tiếng Việt, tiếng Tiều, tiếng phổ thông là ngôn ngữ chính, nhưng mà ngược lại tiếng Anh là ngôn ngữ chính và tiếng Quảng là ngôn ngữ chính. Mình học bây giờ mình không có mất, thưa quý vị, chứ không phải là kiếp sau mình không đâu. Chỉ trường hợp mà quý vị nhập Niết Bàn thôi mà quý vị nghĩ là mình có nhập nổi hay không. Nhưng mà quý vị đừng có bỏ cơ hội, quý vị phải tiếp tục học. Ngay cả ngôn ngữ mình cũng nên học. Tại vì nếu mà Thiện Tâm không đi học thì kiếp trước mà không học thì làm sao mà học nổi. Thành ra quý vị cố gắng. Dạ, xin cảm ơn thầy và xin thank you Margaret and cô Thi Loan. Yeah, before we start, Mr. Tam Gindri will perform a sing that to ask for all freedom to come here for a benefits of listening to Buddha drama. Và trước khi bắt đầu thầy pháp, chúng con xin phép được thỉnh chư thiên đồng về nghe pháp, vì Phật pháp luôn mang lại lời lạc cho tất cả chúng sinh. Và chúng con kính mời tất cả quý đại chúng cùng hộ thịnh. Dạ, Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thỉnh hàng thiên chúng dùng giới và sắc giới ở đỉnh núi hàng đầu hòa cung điện trên khâu. Kính thỉnh hàng địa tiên nơi hai đảo châu quần, cây cao hay rừng rậm, trong nhà hay ruộng vườn. Kính thỉnh thần giá xoa càn thác Bà Long Vườn, bật có tâm hiền thiện ở dưới nước trên bờ. Hoàn nơi không bằng phẳng hiền, đan chú không xa, xin vâng tập đạo tràng để lắng nghe lời dạy của Đức Phật Mâu Ni. Xin các ngài lắng nghe, đã đến giờ thính pháp. Xin các ngài lắng nghe, đã đến giờ thính pháp. Xin các ngài lắng nghe, đã đến giờ thính pháp. Kính thưa. Yeah, thank you, Tam Gindri. We are ready for the lecture, so may you please start now, and we may take a break about 4:30 for 15-minute break. Then we come back at 4:45. Then you will continue for
the lecture. Then we will have a little time, maybe 30 minutes for question and answer. Thank you. Trước khi con thông dịch đó thì con thưa với quý vị là con thông dịch trực tiếp, tức là con không có nói là giáo sư nói như thế này như thế nào, ông nói như thế nào thì Tâm cứ nói thẳng như vậy cho nó tiện để không mất thời gian. Thì nếu mà trường hợp con có gì sai sót thì con kính xin đại chúng bỏ lỗi qua. Go ahead. Well, I'd like to say thank you to all of you for coming this afternoon. Trước tiên tôi xin cảm ơn quý vị đã đến đây vào buổi trưa hôm nay. Thank the organizers of this and the chance to once again be with you here in Huntington Beach. I really appreciate the invitation. Thank you so much. Cảm ơn tất cả mọi người trong ban tổ chức cũng như là tất cả mọi người đại chúng ở đây đã đến để nghe buổi trưa hôm nay. It's a rather long afternoon that they planned for you. Tuy rằng thời gian sẽ hơi dài. So I hope that we can have chance to have as much discussion as possible. Hy vọng là chúng ta sẽ có đủ thời gian để mà thảo luận. I really enjoy questions. Tôi rất thích những câu hỏi. So you're welcome to ask a question anytime during the afternoon. Tức là quý vị có thể hỏi bất cứ lúc nào, ngay cả lúc ông đang giảng. I'd like to thank my students here who have spoken and to Venerable D who's translating for me and some of the other students who are here. I really appreciate seeing you. Tôi xin cảm ơn tất cả học sinh của tôi đang có mặt ở đây để đến dự nghe. I want to talk about merit a little bit. Tôi muốn nói một chút về công đức. The Buddhists tell us that merit and wisdom must be together. Đức Phật nói công đức và trí tuệ là phải đi đôi với nhau. You cannot have one without the other. Chúng ta không có thể có một cái này hay là cái kia, nhưng mà phải có cả hai. So that means that from one perspective, merit and wisdom are, in the Buddhist sense, empty. Cho nên nó có nghĩa là từ cái thoáng nhìn của đạo Phật thì cả công đức và trí tuệ nó có cái tánh không. Because they can't stand alone. Tại vì cả hai đặc tính này không có thể đứng riêng một mình. So they're interdependent, as we say, and they're inseparable. Và cả hai phụ thuộc lẫn nhau và không tách rời nhau được. Our karma, which is created by the search for merit, cái nghiệp của chúng ta được tạo ra bởi cái sự tìm kiếm về công đức. is always with us. Luôn luôn theo chúng ta. It's like our shadow. Nó giống như là cái hình bóng của mình vậy. You cannot shed it. Chúng ta không có thể bỏ nó. In Buddhism, there has always been a tension between if you want good luck and you want good fortune, how do you do it? Do you do it by magic or you do it by merit making? Trong đạo Phật nó có cái sự gọi là tension, tức là căng thẳng, tức là bây giờ mình muốn có phước đức, mình muốn có công đức, thì mình tạo được nó từ như thế nào? Từ pháp thuật hay là từ cái việc mà tạo công đức? Some years ago during a lecture, Master Xingyun of Fogwanshan was asked the question, somebody said, can you tell me
a magical expression that will give me good luck. Can you give me something that is magic for me to have? Vào mấy năm trước, Hòa thượng Tinh Vân từ bên Đài Loan có người có hỏi ông một câu hỏi là làm như thế nào để mà tôi có được một cái công đức? Có phải từ là một cái pháp thuật nào không? Ông có thể cho tôi hay không? His answer was that his experience that people who have good luck are usually very hard workers. Cái câu trả lời của ông là ông nói tức những người mà có may mắn thì những người đó luôn làm việc rất là siêng năng. So merit making is hard work. Cho nên cái việc mà tạo công đức thì nó cần một cái sự siêng năng. So the task before all of us is what to do in merit making and wisdom with three poisons. Three poisons are greed, in English, hate, delusion. Cho nên trong cái việc mà tạo công đức đối với chúng ta thì cái mà chúng ta phải gặp đó là tam độc, là tham, sân và si. These are, we translate the word poisons. They are inherent in us. We all have them. We all express them at one time or another. Nói về tam độc hay là nói về cái chất độc thì chúng ta nó đã sẵn có trong tự chúng ta, từ trong thân tâm của chúng ta. So how do you know which poison you have? Thì làm sao mình biết được mình có cái độc nào? The text tell us that you can tell which poison you have by how you do daily tasks. Trong cái kinh điển có nói là mình có cái độc tố nào, hoặc ở đây cliché ở đây thì nó thực sự dịch ra là phiền não, thì nó tùy vào những cái gì mà mình làm thường ngày. If your poison is hate, anger, then you have, when you make the bed, you sort of toss the sheets around and put the blanket any old way, and it looks as messy when you finish as when you started to make the bed. Cho nên nếu mà cái độc tố mà chúng ta có chẳng hạn như là thù và giận, thì nó cũng giống như là khi mà mình làm cái giường đó, mình lấy cái mền, mình cứ quăng qua quăng lại. You mean we toss around, right? Okay. Tức là mình. If you have greed, then you make your bed perfectly. There's not a wrinkle. Nếu The mà corners are all very tightly tucked. Nếu mà mình tham thì mình nghĩ là mình phải làm cái giường, tức là cái giường của mình cho nó thật là toàn diện, nhất là cái mền mình làm cho nó thật là đẹp và thật là chặt từ 4 góc. If you have delusion, nếu mà mình có si, then before you finish making the bed, you think, oh, I might go to the kitchen and do something. And so you never fully make the bed because you're always doing something else before you can finish doing the bed. Còn nếu mà mình có si thì trong cái lúc mà mình làm cái giường của mình hay là mình xếp cái mền của mình thì mình làm nửa chừng thì mình sẽ bỏ dở rồi mình chạy xuống bếp, mình làm những cái công việc khác. So this is just a way to ask yourself the question of which one is dominant with me. Đây là một cái cách để mà đặt câu hỏi cho bản thân mình, trong ba độc tố này, cái nào mạnh nhất, cái nào lớn nhất, nặng nhất? We all have all three to some degree, but the Buddhists say probably at any one time, one or the other of them will be dominant in us.
đa số chúng ta là đều có ba độc tố này, nhưng mà có cái nặng, có cái nhẹ, thì cũng như trong kinh điển hay là Đức Phật có nói, thì nhưng mà tùy vào mỗi người thôi. So let's look at greed. Chúng ta hãy nhìn vào cái tham. Greed is said to, in the Buddhist text, greed is tied to the first hindrance, which is the pleasure of the senses. Nói về cái tham thì nó ở đây nó gắn liền với cái triền cái, tức là một cái trở ngại trong cái sự tu tập của mình, mà ở đây thì nói về dục lạc. So they often refer to it as saying it's like we get distracted by the lights that reflect off water, so we can't see through the water. We just see all the bright lights. Thì ở đây nếu mà nói về cái triền cái thì khi mà mình nhìn vào cái ánh sáng, nhưng mà mình thay vì mình nhìn vào ánh sáng, mình nhìn ánh sáng nhìn từ trên mặt nước. Usually when we think of greed, though, we think of overeating. Nếu mà mình nói về cái tham thì mình nghĩ về cái sự mà tham ăn của mình. Having too much, constantly craving something, constantly thirsting after more. Mình ăn quá nhiều và mình luôn luôn đòi hỏi muốn ăn nữa. It's said that the answer to the question of how much money is enough is the answer is one word. Ở đây thì mình cũng có thể hỏi là mình có bao nhiêu tiền mới đủ, mà nó chỉ có một chữ thôi. One word to the question how much is enough is more. Một cái chữ đó thôi, tức là thêm, nhiều thêm nhiều nữa. So one of the Buddhist terms is that greed is something which are worldly desires, and we try to figure out how can we be free of our grasping. Ở đây cái tham nó cũng như là một cái dục, là một cái dục của trần tục, mà mình phải có bao nhiêu mới đủ. Our biggest greed, however, is not just for money. Cái tham lớn nhất chẳng những không giới hạn về tiền bạc. It's not just for possessions. Chẳng phải về cái sở hữu, về vật chất. One of our greatest greed is for youth. Cái tham vọng hay là cái tham lớn nhất của chúng ta là về cái sự trẻ trung. We really want more and more youth. Chúng ta luôn luôn muốn mình trẻ lại. So the famous explorer Ponce de Leon came to Florida. Cái ông mà nổi tiếng tên là Ponce de Leon đó, ông đến tiểu bang Florida. And the reason he came was that there was a rumor that there was a fountain of youth. Cái lý do mà ông đến đó là tại vì ông nghe nói có một cái suối nguồn tuổi trẻ, cho nên ông tìm đến đó. And if you could just get to the fountain of youth and take a drink of the water, youth was yours forever. Cho nên ông nghĩ là nếu mà mình tìm đến cái suối nguồn tuổi trẻ đó mà mình uống một ngụm nước thì mình sẽ trẻ mãi không già. Today, the fountain of youth in Florida is a state park. Cái suối nguồn tuổi trẻ ở đây thì nó thuộc về một cái công viên của tiểu bang Florida. This is said to be Ponce de Leon's fountain of youth. So if you want to go to Florida and go there and take a drink of water, you can test it. Cho nên nếu mà quý vị muốn tìm đến cái suối nguồn tuổi trẻ đó, quý vị đến cái công viên đó và uống một ngụm nước ở đó. But part of our greed is we don't want to grow old. Một cái
tham của chúng ta là chúng ta không có muốn già. And I can speak from great experience. Và tôi có thể nói từ cái kinh nghiệm của tôi. I know how hard it is to grow old. Tôi biết khi mà mình già nó rất là khó khăn. The other greed we have for our body is for it to last forever. Cái tham khác là nữa chúng ta có là về cái thân của mình muốn nó trường tồn mãi mãi. So the Buddhists had their particularly young monks go out where they tossed dead bodies in the fields, and they didn't bury, they just exposed. They went out there and meditated on them. So they should meditate on all the bodies as they decompose. Thời Đức Phật có rất nhiều tăng trẻ, khi cái cách họ tu tập là họ có những người mà chết thì cái xác của họ bỏ ngoài đồng ruộng, bỏ ngoài đường. Thì một cách để mà họ tu tập là những vị này ngồi thiền quán trên những cái xác chết này. This was one way of trying to help them get over the greed for the body. Đây là một cách để mà cho họ giảm bớt được cái tham đối với về cái thân. To say, my body is just like this. Cái thân của tôi là như thế này. I have to understand that my body is not eternal. Tôi phải hiểu là cái thân của tôi không phải là vĩnh viễn. No matter what I do, I cannot preserve it. Không cần biết tôi làm như thế nào, tôi không có thể duy trì nó được. I get up in the morning and I look in the mirror. Tôi thức dậy, tôi nhìn trước cái gương, nhìn thân của tôi trước cái gương. I don't recognize what I'm looking at. Tôi không nhận được khi mà tôi nhìn vào cái gương. That old man can't be me. Cái ông già này không phải là tôi. I don't look that way, do I? Tôi không nhìn như vậy, phải không? I deceive myself about my age. Tôi lừa dối tôi về cái tuổi tác. I say to myself, in my head, I feel the same that I did when I was 20 years old. Tôi tự nói thầm rằng là trong tâm của tôi, tức là tôi chỉ là 20 tuổi thôi. And I used to think that was really good that I could think that way. Lúc trước tôi thường nghĩ là cái cách suy nghĩ như vậy là đúng. But I've had to realize there is a dark side to that kind of thinking. Nhưng mà tôi nhận thức được rằng cái cách nghĩ đó là nó có phần đen tối. I'm old. Phú. I'm old. Tôi già. Some time ago, my 4-year-old granddaughter came to me. Một thời gian trước, cháu nội của tôi 4 tuổi đến với tôi. She said to me, 4-year-old, she said, "Grandpa, you're an old man." Cháu nội của tôi nói rằng ông nội ơi, ông rất là già, ông là ông già. So I said, yes, I'm an old man. And she said then, and you're going to die. Và tôi nói vâng, đúng rồi, tôi già, nhưng mà cháu của tôi lại nói là ông nội sẽ chết. And I said, well, yes, of course, not now. Nhưng mà chưa. Not yet. So then she said, well, I won't see you anymore. Và cháu của tôi nói là tôi sẽ không gặp ông nữa. And that satisfied her. Và cái đó nó thỏa mãn được cái câu nói, cô bé được thỏa mãn về cái câu nói đó. It was like she just wanted to get this straight. You're an old man, you're going to die, and I won't see you anymore. Let's just understand that and go on with our life.
Và cháu bé cứ nghĩ là ông già, ông nội, ông sẽ lớn, ông già và ông sẽ chết và sẽ không bao giờ gặp nữa. Đó là cái cách suy nghĩ của đứa bé 4 tuổi. So I said to my son, what's with your daughter? She's telling me that I'm old and I'm going to die, and where does this all come from? Cho nên tôi nói với con trai của tôi là tại sao mà đứa con gái của con lại nói với ba như vậy? He said she had a pet chicken. Là con trai của tôi mới nói là tại vì con gái của nó có một con gà, nuôi một con gà nhỏ. And one night a raccoon killed it. Và bị cái con raccoon cắn chết. And she found it. Và cô bé tìm thấy cái con gà của mình đã bị cắn chết. She ran to her father and said, Daddy, Daddy, fix my chicken. Và cô bé chạy đến người ba nói là phải sửa giùm, tức là làm sống lại con gà đó. And he said at that moment he knew she had to, like the young Shakyamuni, she had to be told about death. Và từ giây phút đó tôi nghĩ là con của tôi nó cần biết về là sẽ có một cái sự chết. So he tried to explain to her about death, and she listened very carefully. Và ông đã giải thích và rõ ràng cho đứa cháu nội của ông. She heard that you grow old and die. Và cô nghe là khi con người mình phải già và chết. So she looked around for something old. Cho nên cô bé nhìn xung quanh và nhìn cho những người mà già. And she said, there's an old man. Và cô thấy được ông nội, tức là đây là ông già ở đây. I know all about him. Tôi biết rất nhiều về ông này. So I am trying to really be old. Và tôi cố gắng thử là mình rất là già. I am not 20 years old. Tôi không phải 20 tuổi. I'm 83, almost 84. So I have to understand that that's what I am. Tôi đã 83 tuổi, tức là gần 84 tuổi rồi đây là tôi. Sinh nhật của ông là tháng 10 quý vị. And it's not bad. Nhưng mà nó không phải là xấu. It's kind of nice to have an aging brain. Thực ra nó rất là cái tốt khi mà mình có được một cái sự già. I see things differently than I did before. Cái cách nhìn của tôi nó khác hẳn đó hồi xưa. I have to prize what I am because old age is the only thing that stands between me and death. Tôi nhìn cái cuộc sống như thế này, tức là tôi đang già và cái mà tôi đang già và cái mà ngăn cách giữa tôi và cái sự già là cái chết. So when I wake up in the morning and I look at that old man in the mirror, cho nên khi mà tôi nhìn trước gương đó là tôi nhìn thấy được cái ông già này. I have to say, good for you. Tôi phải tự nhủ thầm là rất là tốt. Recently, Queen Elizabeth was walking by a crowd and some man yelled, "Hey Queen, how you doing?" Mới gần đây bà hoàng hậu bên nước Anh khi mà bà đi ngoài đường thì có một người nói là bà có khỏe không? And she stopped, and usually she doesn't respond to people. Thường thì bà ngừng, nhưng mà thường thì bà không có màng trả lời những cái câu hỏi đó. But she walked over to him. Và bà đi đến ông này. And she said, "I must be doing okay because I'm still here." Và bà nói với người đó là tôi cũng rất là tốt, tại vì tôi đang đứng trước mặt ông. The idealized self as a young person
has to be released. You got to get rid of it. Cái cách suy nghĩ mình phải thường là một người trẻ thì nó không có đúng. Mình phải bỏ cái sự suy nghĩ, mình phải bỏ cái cách suy nghĩ đó, cái ý niệm đó. The other thing that many people really want is rebirth. Còn một cái nữa mà chúng ta thường muốn, mà mọi người thường muốn là tái sanh. And rebirth is something which we see in the Buddhist text can happen millions of times. Tái sanh là một cái đề tài mà trong kinh điển thường nhắc nhở đến, và tái sanh là cái vấn đề đã luôn luôn xảy ra. But basically, on the night of his enlightenment, Shakyamuni, Nhưng cái căn bản nhất là trong cái đêm mà trước khi Đức Phật giác ngộ, Shakyamuni said, I'm tired of it. nhưng mà cái đêm đó thì Đức Phật nói là tôi rất mệt về vấn đề tái sanh. I'm tired of all this constant rebirth and repetition and rebirth and repetition. Tôi rất mệt cái vấn đề mà mình phải trở lại tái sanh, lặp đi lặp lại hoài mà không bao giờ ngừng. I want to let go of it. Tôi muốn buông bỏ nó. Nietzsche, one of the great philosophers, Ông Nietzsche là một trong những vị mà triết giả rất là nổi tiếng ở bên châu Âu. studied Buddhism. Ông có nghiên cứu về đạo Phật. He really, as far as he could go with what was available to him in Germany in his day, read everything he could about Buddhism. Trong thời gian mà ông ở bên nước Đức là ông thường xuyên đọc rất là nhiều về kinh điển của đạo Phật. But the one thing which he could not take and could not understand and which he rejected Một cái mà ông Nietzsche không có chấp nhận và bác bỏ đó was the lack of interest in the self. là một cái mà không có thích về cái ngã, cái tôi. He went the opposite way from Buddhism in that respect. Cho nên từ vì đó mà ông đi ngược lại về cái đạo Phật, đối với đạo Phật. And he said that egotism is the very essence of a noble soul. Và ông có nói một câu là cái tính cố chấp là cái cốt yếu mạnh nhất của một cái linh hồn quý phái. But this had a very dark side to it. Nhưng mà đây cũng là nó có một cái tính chất về cái mặt mà đen tối của nó. It was this idea which the Nazis latched onto and made use of in their philosophy and their political action. Và vì đó mà bên nước Đức cái nhóm mà Nazi đó nó đưa đến cái vấn đề, nó được đưa vào cái vấn đề chính trị của nước Đức thời đó. So that we see from that Nietzsche in one sense turned his back on Buddhism, but the very thing which he pushed then was used to do some of the most horrible things that we've ever seen in the world. Một cái mà ông Nietzsche bác bỏ bên đạo Phật mà nó cũng đưa đến nước Đức, cái nước Đức là đưa đến cái thời điểm đen tối nhất của nước Đức vào lúc đó. So the greed for self is one of the biggest greeds that we have. Cho nên cái tham đối với cái tôi, tức là cái ngã, là cái tham lớn nhất mà chúng ta có thể có. The other thing is, we really
don't want causality. Còn một cái nữa mà chúng ta không muốn là cái luật nhân quả. We really want things to be the way we want them to be. Chúng ta muốn những cái sự việc theo cái ý của chúng ta. We don't want to hear that if there's a certain action, it will be followed by an inevitable effect. Chúng ta không muốn nghĩ cái là so với những việc mà chúng ta làm, chúng ta không có muốn nghĩ đến cái hậu quả của nó mà theo chúng ta. So when you talk to the state police about people and flood water, Cho nên nếu flood, floods, cho nên chúng ta một cái mà chúng ta không muốn nghe đến là khi mà đối với cảnh sát khi mà họ nói tức là thuộc giữa cái cảnh sát là cái nước á, nước lụt. the one thing that gets people into trouble is they refuse to accept the reality of what's in front of them. Một cái mà con người chúng ta thường không muốn chấp nhận là tất cả những cái gì đang xảy ra trước mắt của mình. So consequently, rejecting causality, Và cho nên cái hậu quả của việc bác bỏ luật nhân quả là they drive into the water, và chúng ta lái xe vào cái nước lũ and some of them drowned, and và họ bị chìm some of them get their cars washed away và xe của họ bị lôi cuốn đi. because our greed tells us, I want it to be the way I want it to be. Tại vì cái tham của chúng ta muốn là những cái gì mà nó đang xảy ra là theo cái cách nhìn, theo cái cách muốn của chúng ta. Don't tell me that something else is going to happen. I don't want to hear it. Đừng có nói với tôi là những cái gì khác nó sẽ xảy ra tại vì tôi không muốn nghe. So the rejection of causality is a kind of greed. Cho nên cái việc mà mình bác bỏ luật nhân quả nó cũng là thuộc về cái tham. There is a wonderful Greek myth about Narcissus. Có một cái thần thoại rất là nổi tiếng. Narcissus was a young man, very beautiful young man. Cái thần thoại nói về cái vị này tên là Narcissus đó, vị này rất là trẻ, rất là đẹp trai. Cái vị này thuộc về nước Hy Lạp nha quý vị. But one day as he was going through the forest, he happened to look into a pool of water. Một bữa đó anh chàng này đi vào trong rừng, anh này vô tình đi ngang qua một cái vũng nước. And he saw himself for the first time. Và lần đầu tiên anh nhìn thấy khuôn mặt của mình. And he really loved himself. Và anh rất là yêu thích mình. And he couldn't leave. Và anh không muốn bỏ đi. He sat by that pool and looked at himself hour after hour. Anh ngồi cái vũng nước đó và không có đi, là ngồi hết thời gian rất nhiều giờ. Day after day. Ngày này qua ngày khác. Until he starved to death. Và cho đến ngày mà anh chàng này chết đói. That's ultimate greed for oneself. Cái đó là cái tham tối thượng của một con người. To become so fixed on myself that I can't move away, I can't raise my vision, I can't do anything else. Anh đã trở thành tập trung vào cái bản thân của mình, vào cái con người của mình và không có chịu buông bỏ. I was riding on an airplane recently, and a young woman had her cell phone on, her camera. Trong có một chuyến bay mà tôi vừa đi, có một cô gái rất là trẻ có dùng một cái điện thoại. Dạ, điện thoại. People use the cell phone today instead of a mirror.
Và đa số bây giờ người ta thường dùng cái điện thoại thay vì cái gương. I have a friend who used to make his living by making compacts for women with a little mirror to put in your purse and take it out, look in the mirror. He's gone out of business because people don't use mirrors, they use cell phone cameras. Tôi có một người bạn làm về cái gương, nhưng mà ông này phải không có làm nữa, là tại vì bây giờ đa số con người người ta nhìn vào cái khuôn mặt của họ bằng cái điện thoại, mà bằng cái camera từ cái điện thoại tay. I was on this airplane and here was a young woman with her cell phone on. Khi mà tôi bay thì tôi có cô gái này đang dùng cái điện thoại của cổ. And for 3 hours, và trong vòng 3 tiếng, she looked at herself in her cell phone. Cô nhìn up, down. Cô nhìn vào khuôn mặt của cô trong suốt vòng 3 tiếng đó. The selfie. Để chụp hình, tức là chụp hình riêng đó, selfie đó. Taking pictures. That's a kind of modern narcissist. Same story as Narcissus at the well. In other words, the image of ourself and our focus on ourself becomes so much a greed in us that we can't do anything else. Cái cô đó là một cái mà yêu con người, tiêu biểu cho cái con người của mình, yêu mình thái quá trong cái thời điểm hiện đại này. The other aspect of greed is jealousy. Một cái mặt khác của tham là ganh tị, là cái sự ganh tị. We want it all for ourselves. Chúng ta muốn tất cả thuộc về của chúng ta. If somebody else gets it, we feel hurt. Nếu mà người khác được thì chúng ta sẽ cảm thấy đau, tổn thương. So we have envy. Cho nên chúng ta có cái sự ganh tị. And the envy is basically we want it all. We're greedy. Cái ganh tị đó là tại vì chúng ta muốn tất cả, chúng ta tham. And envy is very hard not to have. Cái ganh tị nó rất là, nếu mà mình không muốn có cái sự ganh tị, nó rất là khó. I realize in myself that there are times when I can hardly believe that I'm envious, and I think to myself, how silly. Tôi cũng đã từng trải qua là có những lúc mà tôi cũng rất là có ganh tị, có cái sự ganh tị. When I was driving here today, there was this very fancy sports vehicle. Khi mà trên đường ngồi xe đến đây, tôi thấy được một chiếc xe rất là đẹp. Red and big wheels and strange design. Cái chiếc xe đó màu đỏ, cái bánh rất là lớn, mà cái cách cấu trúc rất là đẹp, cao quý. And I found myself thinking, I'd like to be in there driving that. Và tôi tự nghĩ là tôi cũng muốn ngồi mà lái chiếc xe đó. It was like you can't stop yourself. You just suddenly think, I want that too. Và tôi cũng nghĩ là tôi không có thể ngưng được, tức là tôi muốn được có chiếc xe đó. So greed hits us at the strangest moments. Cho nên cái tham nó, khi mà mình bị đụng nó thì nó đụng vào những cái lúc mà rất là lạ, rất là khác biệt. It sometimes hits me when I see somebody about to eat something which suddenly looks so good that I want to take it, eat it. Khi mà cái tham đó nó đụng đến, nó
đụng chạm đến chúng ta là cũng như khi mà tôi nhìn thấy người ta ăn cái món gì nó rất là ngon mà tôi cũng muốn. And it's just an impulse. Nhưng mà thực sự nó rất là đơn giản. So I'm not responsible, I think, for the impulse. Và tôi không có trách nhiệm đối với những cái mà nó khởi lên ngay cái lúc đó. I'm just responsible for what I do with it. Nhưng mà tôi có trách nhiệm khi mà tôi làm gì đối với những cái ý niệm mà nó khởi lên vào cái lúc đó. So for every poison, there's an antidote. Và đối với bất cứ một cái ý niệm gì đó thì nó có một cái gọi là mình đối trị hay là mình gọi là giải độc đó. So how do you counteract the poison of greed? Thì chúng ta đối với những cái tham mình có thể đối xử hay là đối trị nó như thế nào? The Sanskrit word is shila. It means morality. Moral precepts. Cái tiếng Phạn là sila mà tiếng Việt mình là giới. So the one thing that the Buddhists say is that for greed, one of the antidotes has to be selfless kindness. Để mà đối trị với cái tham đó thì một cái ý mà Đức Phật có dạy tức là cái lòng nhân từ quên mình. As being kind when there's no return payment. Mình đối xử với cái tâm từ, cái lòng từ mà mình không có đòi hỏi cái gì cho mình. If I'm kind to you because I want something from you, that may be kindness, but it's not selfless kindness. Nếu mà tôi đối với quý vị mà tôi có cái lòng từ nhưng mà tôi muốn có một cái gì trao đổi thì cái đó thực sự nó không phải là cái lòng từ. So selfless kindness is the antidote to greed. Cái mà lòng từ quên mình đó là tức là có thể nói là cái lòng từ vị tha đó là cái cách để mà mình đối trị với cái tâm tham. But in order to